Thế giới ấn tượng với cách người Việt Nam làm thiện nguyện, giúp đỡ người dân châu Phi. Chào các bạn, mới đây, Quang Linh, chàng trai sinh năm 97, quê Nghệ An, được vinh dự gặp gỡ Thứ trưởng Bộ Ngoại giao về người Việt Nam ở nước ngoài, bà Lê Thị Thu Hằng. Trong buổi gặp gỡ đầy ý nghĩa đó, Quang Linh thay mặt nhóm châu Phi trình bày những hoạt động thiện nguyện giúp đỡ bà con dân bản ở Angola, như dạy dân bản làm nông nghiệp, phát gạo và nhu yếu phẩm cho người dân, khoan tặng giếng nước sạch, xây trường học hỗ trợ trẻ em đến trường, xây nhà thờ. Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đánh giá cao những việc làm ý nghĩa của các thành viên trong team châu Phi và mong muốn các thành viên hãy phát huy hơn nữa tinh thần nhân đạo của Việt Nam lá lành đùm lá rách, giúp đỡ người dân nước bạn sớm thoát khỏi cảnh đói nghèo. Cuộc gặp gỡ ý nghĩa này cũng được nhiều trang báo lớn đưa tin và chia sẻ. Cơ duyên mà Quang Linh đến và làm thiện nguyện ở Angola cũng là một dịp tình cờ đầy duyên nợ. Từ một cậu thanh niên mới vừa rời ghế nhà trường, đi xuất khẩu lao động để mong có chút tiền gửi về cho gia đình bố mẹ. Lúc đó, mọi người thường chọn những nước giàu có như Nhật, Hàn để làm việc, chứ ít ai có thể chọn một nước nghèo hơn Việt Nam rất nhiều để mưu sinh. Và chàng trai quê gốc Nghệ An cũng bén duyên với mảnh đất Angola này từ đây. Mình sang châu Phi là vì kinh tế, không ai muốn xa gia đình mà không phải để bươn chải, Linh kể về cơ duyên khi đặt chân tới Angola. Đến một chân trời hoàn toàn khác biệt khi vừa qua tuổi đôi mươi, chàng trai gốc Nghệ An làm thợ xây dựng rất vất vả. Lúc này, Linh bắt đầu có những người bạn mới là người bản địa và gắn bó đến tận bây giờ. Họ cùng làm việc, dựa vào nhau để sống, cùng chia sẻ những khoảnh khắc buồn, vui. Sau một thời gian đi làm và tích góp được ít vốn, anh mở một xưởng đông lạnh nhỏ, cung cấp đá cho các đoàn thuyền đánh cá của ngư dân địa phương và nhu cầu tiêu dùng của người dân nơi đây. Được người dân châu Phi đón nhận, giúp đỡ nhiều về tinh thần, chính là lý do lớn nhất giúp Linh mạnh mẽ hơn trong cuộc sống tha hương. Ở đó, những người bạn như Manuel Alindo, thường gọi là Lindo, dần trở thành người thân, đồng hành với Linh suốt hành trình sau này. Trong thời gian rảnh khi quản lý xưởng đá, một ý tưởng về lập kênh YouTube riêng ra đời, bởi Linh nhận thấy cuộc sống ở Angola có rất nhiều màu sắc, rất đặc trưng, và sự trải nghiệm này cần được ghi lại bằng hình thức nào đó. Mục đích ban đầu mình muốn đăng tải các video lên mạng. Không phải vì kiếm tiền, mà chỉ muốn có chỗ lưu lại những kỷ niệm của bản thân ở nơi xa xôi, khác biệt hoàn toàn về văn hóa này, Linh kể. Năm 2019, Linh bắt đầu tập làm YouTube. Mục đích ban đầu của anh là để gia đình, bạn bè và những người khác tìm hiểu về cuộc sống xa quê hương của anh tại châu Phi, vốn rất ít người biết đến. Sau khoảng thời gian đăng tải các video về cuộc sống và công việc của mình tại Angola, trên kênh Quang Linh Vlog, cuộc sống ở châu Phi, Quang Linh Vlog, Live in Africa, anh đã thu hút được lượng lớn người đăng ký theo dõi và bắt đầu có thu nhập từ YouTube. Trả lời báo chí, Linh cho biết, kênh YouTube của tôi chủ yếu đăng tải các video về cuộc sống hàng ngày của người dân Angola, đặc biệt là khi tôi tự bỏ tiền túi để tặng quà và nhu yếu phẩm cho trẻ em nghèo ở Balundo. Ngoài ra, còn có những khoản đóng góp từ những mạnh thường quân người Việt trên khắp thế giới. Từ những khoảnh khắc giải trí, giới thiệu văn hóa Việt Nam tới những người bạn châu Phi, sau mỗi lần trao đổi, trò chuyện sâu hơn, Linh dần nhận thấy nhiều tâm tư trong mỗi người. Họ đều có xuất phát điểm rất nghèo, phải xa quê đến những thành phố lớn ở Angola làm việc tay chân, tích góp từng đồng gửi về gia đình. Từ những lần thưởng thêm tiền cho đồng nghiệp gửi về quê, tặng gạo cho bác hàng xóm bị tật nguyền. Linh nghĩ đến việc phải tìm cách giúp đỡ thêm, vì có quá nhiều người nghèo khó ở Angola. Khi quyết định rẽ hướng, từ kiếm tiền mưu sinh sang các hoạt động vì cộng đồng, cuộc sống ảnh hưởng khá nhiều. Tuy nhiên, dần dần, mình không đặt nặng vấn đề tiền bạc, mà mục đích lớn hơn là muốn bản thân được thêm trải nghiệm. Đồng thời, khi giúp đỡ người khác, mình thấy vui hơn, Quang Linh tâm sự. Có thêm vốn từ xưởng đá, Linh mở cửa hàng bán giày trên mạng. Những hình ảnh trên hai kênh YouTube, Quang Linh Vlog, ẩm thực châu Phi dần thu hút lượng lớn người xem, được bật kiếm tiền. Từng đó thu nhập chưa nhiều nhưng đủ để chàng trai trẻ quyết định chọn một con đường đi hoàn toàn mới. Lạ lẫm ở đất nước nghèo của châu Phi. Đó là hành trình vừa làm YouTube, vừa kiếm tiền qua kinh doanh để thực hiện những điều có ích cho cộng đồng bản địa. Nhóm đã giúp đỡ người dân địa phương trồng trọt ngô, sắn, khoai tây, thử nghiệm trồng các loại rau Việt Nam. Để làm được việc này, Linh cùng các bạn đã phải tìm nguồn nước, rồi làm kênh dẫn nước về tưới tiêu cho hoạt động sản xuất của bà con bản địa. Họ còn làm theo cách cầm tay chỉ việc và làm mẫu cho bà con từng công việc một. Từ đó, những người dân bản khi đã biết cách làm nông nghiệp rồi, thì họ lại hướng dẫn lại cho những người dân ở bản làng mới, cứ như vậy, dần dà người dân bản từng bước hiểu và làm nông nghiệp được tốt hơn. Quang Linh và nhóm của anh, bằng kinh nghiệm làm nông trước đây ở Việt Nam, họ hướng dẫn người dân cách trồng rau đúng cách, thu hoạch như thế nào. Thậm chí, cả cách chế biến rau thành món ăn. Những lứa dưa chuột, rau cải hay củ đậu vân vân đầu tiên được đưa ra chợ bán,
thu lại một khoản tiền để tái trồng trọt. Hiện, team châu Phi cùng người dân bản địa đã đưa được nước suối về để tưới rau. Hy vọng tiếp tục mở rộng mô hình trồng rau ra nhiều hộ dân, khu vực khác phù hợp trong vùng. Bằng cách này, họ đã giúp được người dân ở rất nhiều bản làng, ở vùng núi thuộc tỉnh Luanda, nắm được kỹ thuật canh tác các loại cây lương thực, để hướng tới thoát nghèo đói. Nông nghiệp vùng Balundo hiện rất kém phát triển, một phần vì điều kiện sản xuất, một phần vì thiếu kinh nghiệm, trình độ. Họ chủ yếu trồng ngô, gần như không biết trồng rau xanh, đất đai bị bỏ trống rất nhiều. Linh chia sẻ, ngô trồng 5 tháng đến ngày thu hoạch rồi mà bắp rất nhỏ, cỏ mọc đầy chung quanh. Ngô cho năng suất thấp là bởi người dân chỉ gieo hạt theo bản năng, trồng rất dày, không bón phân. Nhóm Linh bắt đầu thử nghiệm trồng các loại rau Việt Nam ở châu Phi, thấy hiệu quả rất tốt vì nơi này mưa nhiều. Đất khá màu mỡ. Đến nay, các loại cây ngắn ngày như dưa chuột, cà chua, ngô hạt, sắn Việt Nam được người dân địa phương trồng, với sự hỗ trợ của Linh và anh em trong team châu Phi, đã cho kết quả khả quan với năng suất cao, những quả ngô to gấp 3 đến 4 lần so với ngô người dân tự trồng trước đây. Năm 2020, đại dịch Covid-19 xuất hiện ở Angola. Lúc dịch xuất hiện, mình cũng chưa đủ kinh tế để về nước, chưa kể sang lại cũng không dễ. Thế nên, mình chọn ở lại, Linh nói. Quyết định này chính là cơ hội để chàng trai trẻ thực hiện hành trình về thăm quê của những người bạn đồng hành, từ đó chứng kiến cuộc sống vất vả của nông thôn Angola. Linh đồng cảm với người nông dân thuộc nhiều sắc tộc thiểu số nơi đây, bởi giống như cảm giác trong những ngày anh mới sang châu Phi, phải vất vả kiếm ăn, lo cuộc sống hàng ngày. Người dân địa phương thiếu thốn mọi thứ về vật chất. Mua tặng họ từ chiếc bánh, hộp kẹo đã đủ để tạo ra một bữa tiệc cho lũ trẻ, người già, thậm chí cả thôn, bản. Quê Lindo ở làng miền núi xa xôi Sanjala, thuộc huyện Bailundo, tỉnh Huambo, một trong những địa phương nghèo nhất của Angola. Người dân nơi đây chưa bao giờ được dùng nước sạch, bởi chi phí khoan giếng là quá khả năng với thu nhập của họ. Linh và nhóm bạn đồng hành, gồm cả người Việt Nam và người Angola, thường gọi là team châu Phi, quyết định bỏ tiền, thuê thợ ở Luanda, cách làng Sanjala khoảng 200 km, đến khoan tìm nước ngọt. Và chỉ sau 3 giờ, giấc mơ có nước sạch lần đầu trong đời đã thành hiện thực, trong sự ngỡ ngàng của những người dân. Lúc đó, biết chuyện Lindo đang dự định tổ chức đám cưới ở quê nhà, nhưng hoàn cảnh rất khó khăn, cho nên nhóm của Linh quyết định giúp. Và rồi một lễ đám hỏi đậm chất Việt Nam, được diễn ra ngay giữa lòng đất nước Angola thật sự đáng ghi nhớ. Lindo chia sẻ, vô cùng hạnh phúc khi Linh tặng vợ chồng tôi từ trang phục cưới đến nhẫn cưới. Linh đã làm những việc quan trọng trong cuộc đời tôi thay chính bố mẹ tôi. Sau đám cưới, đôi vợ chồng trẻ tiếp tục được hỗ trợ mua đất, dựng nhà khang trang. Bố Lindo nói, nhìn ngôi nhà Linh xây giúp Lindo, mà tôi không tin đó là sự thật. Tôi coi Linh như con trai mình. Tôi rất hạnh phúc và cảm động vì những gì Linh đã làm với chúng tôi. Tôi mong Linh luôn gặp nhiều may mắn, bằng thu nhập cá nhân lẫn các nguồn quyên góp, Quang Linh tiếp tục hỗ trợ xây thêm 4 ngôi nhà cho những anh da đen. Linh còn tặng gạo cho người dân các xóm vùng núi Bailundo. Ngoài ra, Quang Linh còn kết nối với Mạnh Thường Quân, xây tặng nhà cho một người công nhân trang trại người bản địa tên là Tuấn. Tuấn bị bệnh động kinh, gia đình khó khăn, bố mất sớm, phải ở với mẹ, mặc dù bị bệnh nhưng Tuấn cố gắng làm thuê nuôi 7 em nhỏ. Và xây tặng bác sữa giày khuyết tật nghèo một căn tiệm, và mua các đồ nghề mới cho bác. Vào những dịp Tết cổ truyền Việt Nam, Linh và các bạn Angola thường tổ chức cho bà con ăn Tết, vui chơi theo cách truyền thống của Việt Nam. Song song với việc giúp người dân làm nông nghiệp, nhóm của Linh bắt đầu thực hiện một dự án hướng đến tương lai. Trong năm 2021, hỗ trợ 5.000 học sinh miền núi ở đây có đủ điều kiện đi học. Nếu đủ kinh phí, sẽ giúp đỡ các em trong khoảng từ 3 đến 5 năm, thậm chí lâu hơn nếu có thể. Vì châu Phi, gia đình thường sinh nhiều con, mà lại không cho đi học, nhóm của Linh vừa vận động, vừa hỗ trợ để các em được đến trường. Linh nói, nhà nước Angola miễn phí tiền học cho trẻ nhưng đồng phục, sách vở, tiền ăn thì gia đình phải tự lo. Mà đối với họ, tiền ăn phải kiếm hàng ngày, đâu dư dả để cho con đi học. Thậm chí, trường học ở vùng này xây từ năm 1987, cũ kỹ, hư hỏng nặng. Nhà trường còn chẳng đủ kinh phí mua bàn ghế, cho nên học sinh đến trường phải tự vác ghế ở nhà đi. Thấy trẻ em nơi đây thiếu trường lớp để học. Các thành viên trong nhóm dùng tiền cá nhân và quyên góp để xây dựng các điểm trường, biến những ngôi trường xây bằng bùn đất, không bàn ghế, thành những ngôi trường có bàn ghế khang trang, có sân vườn, có điện, có cả giếng khoan để lấy nước sinh hoạt. Trường xây xong, được bàn giao cho các bản tự quản. Đặc biệt, gần đây thành viên của team châu Phi là Linh Philip đã thành công đưa cây lúa nước Việt Nam hiện diện ở vùng đồi núi Angola, châu Phi. Thành công trong lĩnh vực nông nghiệp trồng lúa ở châu Phi đã đem lại niềm vui mừng, không chỉ là hàng ngàn người dân bản, mà các lãnh đạo cấp cao của huyện cũng đặc biệt quan tâm và hãnh diện.
Họ không ngờ người Việt Nam lại quá giỏi như vậy. Ở Angola nói riêng và châu Phi nói chung, rất ít vùng trồng được cây lúa. Cây lúa nước đối với người dân Angola thì hoàn toàn xa lạ. Cho nên, việc Linh Philip trồng thành công cây lúa ở châu Phi đã đem lại một tia hy vọng mới cho công cuộc cách mạng lương thực mới, giúp xóa đói giảm nghèo cho người dân châu Phi. Hiện nay, các thành viên trong team châu Phi đang tích cực mở rộng diện tích canh tác lúa ra nhiều vùng. Thế giới cũng đang theo dõi sát sao về hành trình trồng lúa nước này, vì từ trước đến nay, các tổ chức thế giới cũng đã đổ hàng triệu đô vào nông nghiệp châu Phi. Nhưng thành công chỉ đếm trên đầu ngón tay. Với sự chỉ dạy cầm tay chỉ việc, đặc biệt của người Việt Nam, người dân bản từng bước học và làm theo nhanh chóng. Hiện tại, những công đoạn như làm đất, cấy mạ, nhổ cỏ, bón phân, thì người dân từng bước làm thành thạo hơn. Với sự chỉ dạy hướng dẫn của người Việt, người dân châu Phi sẽ nắm được quy trình và có thể tự làm ra hạt gạo trên chính quê hương mình, nâng cao chất lượng cuộc sống và thoát đói nghèo. Hình ảnh Quang Linh, Linh Philip hay một số người Việt trong team châu Phi đang giúp cộng đồng người dân bản châu Phi thật tràn đầy xúc cảm và tự hào vì những trái tim Việt Nam đang tỏa nắng, góp phần sưởi ấm cuộc sống đầy khó khăn ở châu Phi. Những chàng trai trẻ Việt Nam đang góp phần quảng bá một hình ảnh đẹp của đất nước Việt Nam thân thiện, yêu chuộng hòa bình tới bè bạn năm châu. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem hết video. Nếu thấy video này hay ý nghĩa, xin vui lòng cho mình xin một like và nút đăng ký kênh nhé. Cảm ơn các bạn nhiều. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.